Xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube của GoAK. Trong các video trước thì mình đã unbox, đánh giá và cũng sao test chiếc FL680 này rồi. Thì trong video này mình sẽ thực hiện tháo lắp chiếc FL680 này để thực hiện lót phơm dưới đáy cây của chiếc bàn phím này, và sau đó chúng ta sẽ cùng kiểm tra xem là hiệu quả của việc lót phơm đáy cây sẽ như thế nào. Ngay bây giờ thì mình sẽ tháo lắp chiếc bàn phím này. Khi tháo phần top cây ra thì các bạn sẽ có những vị trí ốc vít để mà tháo cái bảng mạch PCB so với cái bottom cây. Ví dụ như đây là một con vít, 2, 3, 4, 5, 6, 7 con vít. Thì các bạn vặn hết mấy con vít này ra là có thể tháo được cái phần bảng mạch PCB so với cái phần đáy cây. Phần nội thất của FL680. Sau khi mà chúng ta đã tháo phần vỏ ra, chúng ta có 3 miếng phơm ở dưới đáy cây. Đây là một miếng, đây là miếng thứ hai và đây là miếng thứ ba. Như vậy là các bạn có thể thấy là đáy cây con này thì cũng được phơm rồi, nhưng mà tại khá nhiều vị trí thì nó chưa được phơm. Ví dụ như là cái dãy ở dưới cùng đây chưa được phơm này, hai cạnh bên chưa được phơm, đặc biệt là cái phần pin này thì được chống khá là nhiều. Cái phơm của FL680 thì cũng không hẳn là kín so với bảng mạch, bởi vì là các bạn thấy là nó có những cái phần lõm xuống ở đây. Có thể ý đồ của nhà sản xuất là để tránh việc cấn cái bảng mạch PCB khi mà nó tiếp xúc với cái phần cây bên dưới. Có thể đấy lại là lý do mà khiến cho cái cây nó hơi rỗng một chút. Pin của FL680 có dung lượng là 2000 mAh, 3,7V. Nếu các bạn muốn độ cho chiếc bàn phím của mình có thời lượng pin lâu hơn thì các bạn có thể sử dụng các cái thông số này, tìm một viên pin phù hợp với chiều cao phù hợp để các bạn thay vào chiếc FL680 này. Mình sẽ quay góc này để các bạn có thể thấy được độ dày của chiếc pin FL680. Nó dày độ khoảng 3 đến 4 mm. Trong video này thì mình sẽ sử dụng cái tấm xốp như trên hình đây, có độ dày khoảng 2 đến 3 mm để chúng ta sẽ lót toàn bộ phơm bên dưới đáy cây của chiếc FL680 này. Bây giờ thì mình sẽ thực hiện việc lót phơm đáy cây, sau đây thì chúng ta sẽ lắp lại bàn phím và thử gõ xem là âm thanh nó sẽ khác biệt như thế nào. Ok, vậy là mình vừa thực hiện việc lót phơm đáy cây bàn phím này. Cái tấm phơm có sẵn của cái cây ấy, thì họ làm lõm xuống một chút, bởi vì là nếu mà làm bằng phẳng cao lên thì nó sẽ có thể bị cấn cái mạch hot swap ở bên dưới. Cho nên nếu mà các bạn muốn lót ở các cái phần đã có silicon này thì các bạn sẽ chỉ nên lót các cái phơm mà nó mỏng thôi, tầm khoảng 1 mm đổ xuống, kiểu như thế này. Còn nếu mà các bạn lót dày nhô cao lên thì nó có thể gây cấn cái bảng mạch PCB. Ở bên này thì mình cũng đã lót thêm gần như là toàn bộ cây rồi. Hai cạnh bên này thì mình sẽ không phơm. Bây giờ thì mình sẽ lắp lại bảng mạch PCB cụm plate vào và chúng ta sẽ thử cùng sao test xem như thế nào. Trước khi lắp thì mình sẽ gá thử qua để các bạn có thể nghe được xem là nó có hay hay không. Đây. Nghe khá là đầm các bạn ạ. Nghe đầm, khá là đầm tiếng. Switch tại các vị trí đều nghe khá là đầm tiếng và nghe khá là đều tiếng. Bây giờ mình sẽ lắp toàn bộ lại và chúng ta sẽ cùng sao test. Vậy là mình vừa thực hiện là lót phơm, lắp ráp bàn phím lại rồi. Bây giờ chúng ta sẽ thử cùng sao test xem là âm thanh nó có ngon nghe hay không.
Ok, vậy là anh em có thể thấy rõ được sự khác biệt giữa việc là trước khi lót phơm đáy cây chiếc FL680 này và sau khi lót đáy cây. Âm thanh bây giờ mình thấy là khá là ok đấy, khá là ổn đấy. Các bạn nghe tiếng nhé, nghe tiếng của switch này, nó rất là rõ ràng, tiếng switch nào ra switch đấy, nó không bị trống này, nó không bị vang này, nó không bị lộp bộp này, không bị lép nhép này, nói chung là rất là tròn tiếng. Mình sẽ thử gõ trên tất cả các phím một cách ngẫu nhiên, các bạn có thể nghe đây. Các bạn có thể thấy là tiếng của switch nghe cực chắc luôn, nghe rất là chắc. Gõ xuống cảm giác cái đáy cây nó là một cái khối mà nó không bị rỗng, cho nên là tiếng của switch rất là chắc. Với tầm tiền của kit FL680 này mà sau khi mốt xong, tạm thời mốt xong như thế này thì mình thấy rất là ổn các bạn ạ. Nói chung là tiếng này với tầm tiền này thì không có gì để chê cả. Đây là video mình thực hiện lót phơm đáy cây của chiếc FL680. Các bạn nếu mà muốn mốt thì cũng có thể làm theo video này, hoặc là các bạn có thể tự mốt theo cách của mình làm sao cho nó ưng ý. Quan điểm cá nhân của mình thì sau khi mốt xong thì mình thấy là ngon hơn lúc trước khi mốt phải 1-2 điểm trên thang điểm 10. Nói chung là cũng khá là ổn. Tầm tiền của FL680 mà ra được một con phím gõ đầm chắc như thế này thì khá là ok đấy anh em ạ. Video lót phơm đáy cây cho chiếc FL680 xin phép được kết thúc tại đây. Trong những video tiếp theo thì mình sẽ có thể là thực hiện test mode này, PE phơm cho chiếc bàn phím này. Video xin phép được kết thúc tại đây. Cảm ơn bạn đã xem video này. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo. Mình là GoAK.